Brandon Beast đã nhìn thấy gì? Động đất 8,7 độ đang tiến gần. Tiên tri Brandon Beast khiến thế giới rung động. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Trong suốt chiều dài lịch sử, những cơn sóng thần đã để lại dấu ấn kinh hoàng lên các vùng ven biển trên khắp thế giới. Những đợt sóng cao đến hàng chục mét đã nhấn chìm mọi thứ trên đường đi của nó, nhà cửa, đường phố và cả sự sống. Có trận sóng thần từng cao tới 40 mét, đủ sức cuốn trôi một tòa nhà 10 tầng. Thậm chí vào năm 1958 tại vịnh Lituya, Alaska, các nhà khoa học ghi nhận một con sóng thần cao tới 524 mét, con số gần như vượt ngoài sức tưởng tượng. Theo các thống kê tổng hợp, trong những thảm họa lớn nhất từng được ghi nhận, số người thiệt mạng và mất tích có thể vượt quá 600.000 người. Hàng triệu ngôi nhà cùng cơ sở hạ tầng bị phá hủy và thiệt hại kinh tế tính lên tới hàng trăm tỷ đô la. Sóng thần thường được sinh ra bởi những trận động đất dưới đáy biển, núi lửa phun trào hoặc lở đất ngầm. Trên đại dương, chúng có thể di chuyển với tốc độ lên đến 800 km/h, nhanh như một chiếc máy bay phản lực. Và khi ập vào đất liền, chúng mang theo sức mạnh hủy diệt gần như tuyệt đối. Dự đoán của Brandon Beast về thảm họa ở Nhật Bản và những sự kiện báo trước trong năm 2024 đến năm 2025. Giữa bối cảnh lo ngại về thiên tai ngày càng gia tăng, một lời cảnh báo khác lại xuất hiện. Vào cuối tháng 5 năm 2025, Brandon Beast, người thường chia sẻ những khải tượng trên kênh YouTube của mình, đã đưa ra một cảnh báo đặc biệt liên quan đến Nhật Bản. Ông không chỉ mô tả thảm họa cuối cùng mà còn hé lộ những sự kiện và bầu không khí bất ổn kéo dài từ năm 2024 đến đầu năm 2025. Như những điềm báo trước một biến cố kinh hoàng. Trong một trải nghiệm được mô tả chi tiết, Brandon Beast nói rằng: "Tôi nhìn thấy Nhật Bản, tôi thấy một con sông tách đất nước Nhật Bản. Nó không phải là một dải dài như chúng ta nghĩ. Con sông này chỉ cách vài trăm mét, nhưng vết nứt này rất nghiêm trọng. Nó gây ra động đất. Tôi thấy sâu dưới lòng đất, thấy những tảng đá dưới lòng đất, tôi thấy đất bị chia ra. Có một trận động đất lớn, đó là trận động đất 8,7 độ Richter." Brandon Beast cho biết thêm rằng khi tất cả những điều này xảy ra, ông nhìn thấy một biển khổng lồ nổi lên. Ông nhấn mạnh rằng đây không phải là lần đầu tiên ông nhìn thấy cảnh này. "Đây là lần thứ 3 tôi nhìn thấy một đợt sóng thần tràn vào từ biển khơi. Chúng ta sẽ thấy những điều này xảy ra. Đây không phải là tưởng tượng. Tôi thật sự nhìn thấy con sóng đó rất lớn, đủ để gây thiệt hại nghiêm trọng." Bối cảnh năm 2024, những rung chuyển ngầm, bất ổn xã hội và thiên tai gia tăng. Trước khi khải tượng chính về thảm họa động đất và sóng thần ập đến, Brandon Beast đã được Chúa cho thấy những dấu hiệu bất ổn gia tăng trong suốt năm 2024, chi tiết và đáng lo ngại hơn. Ông mô tả một năm đầy biến động đối với Nhật Bản và khu vực, với nhiều sự kiện thiên tai cụ thể hơn. Năm 2024 mở ra với những căng thẳng địa chính trị âm ỉ trong khu vực, ảnh hưởng không nhỏ đến kinh tế và tâm lý người dân Nhật Bản. Tôi thấy những cuộc tranh luận gay gắt trên chính trường, sự mất lòng tin vào một số định chế và một cảm giác bất an lan tỏa. Các thị trường tài chính có những phiên dao động mạnh, phản ánh sự mong manh của nền kinh tế toàn cầu và những thách thức riêng của Nhật Bản. Brandon Beast cũng mô tả những hiện tự nhiên bất thường và đáng báo động hơn trong năm 2024. Trong năm này, Nhật Bản trải qua nhiều đợt thời tiết khắc nghiệt hơn bao giờ hết. Mùa mưa đến sớm và kéo dài bất thường, gây ra lũ lụt trên diện rộng ở miền Nam và miền Trung, khiến hàng chục ngàn người phải sơ tán. Ngay sau đó là một mùa hè với những đợt nắng nóng thiêu đốt kéo dài nhiều tuần liền. Nhiệt độ liên tục phá vỡ các kỷ lục lịch sử, gây ra tình trạng thiếu nước và ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp. Các nhà khoa học liên tục cảnh báo về sự biến đổi khí hậu, và những tác động này ngày càng rõ ràng. Nhưng dường như những cảnh báo đó vẫn chưa đủ để tạo ra sự thay đổi lớn trong nhận thức cộng đồng. Đặc biệt, tôi thấy những vùng biển ngoài khơi Nhật Bản trải qua những đợt sóng nhiệt biển chưa từng có. Nhiệt độ nước biển tăng cao bất thường, dẫn đến hiện tượng cá chết hàng loạt và sự bùng phát của loài tảo độc, làm đảo lộn hệ sinh thái biển và ngành nghiệp vốn là niềm tự hào của đất nước. Tôi cũng thấy những đàn chim di cư thay đổi lộ trình một cách kỳ lạ, và nhiều loài sinh vật biển sâu, vốn hiếm khi xuất hiện gần bờ, lại được ngư dân phát hiện với tần suất ngày càng tăng, gây hoang mang. Đó là những dấu hiệu rõ ràng hơn, những tiếng kêu cứu của trái đất. Ngoài ra, Brandon Beast còn nhìn thấy sự gia tăng các hoạt động địa chấn không chỉ nhỏ mà còn có những trận động đất ở mức độ trung bình xảy ra ở những khu vực ít ai ngờ tới. Trong suốt năm 2024,
Tôi thấy mặt đất ở Nhật Bản thường xuyên có những rung lắc, không chỉ là những cơn chấn động nhẹ. Có những trận động đất cường độ 5 đến 6 độ Richter xảy ra ở những vùng vốn không được coi là tâm chấn thường xuyên, gây ra những thiệt hại cục bộ và làm dấy lên nỗi lo sợ về một trận động đất lớn tiềm ẩn. Tần suất của chúng tăng lên đáng kể, đặc biệt ở các vùng gần rãnh nứt Nankai và cả những khu vực sâu trong đất liền. Các bản tin thường xuyên cập nhật về những cơn rung chấn này, và các cuộc diễn tập phòng chống thiên tai được tổ chức với quy mô lớn hơn, có sự tham gia của quân đội. Tuy nhiên, tôi vẫn cảm nhận được một sự chủ quan nhất định, một cảm giác cố gắng trấn an dư luận, bởi vì chưa có thiệt hại nào ở mức thảm họa toàn quốc từ những rung động này. Nửa đầu năm 2025, căng thẳng leo thang, những điểm báo cận kề. Khi bước sang năm 2025, Brandon Beach mô tả một bầu không khí ngày càng ngột ngạt và căng thẳng hơn, với những sự kiện thiên tai cụ thể hơn nữa báo hiệu thảm họa sắp đến. Những tháng đầu năm 2025, sự lo lắng hiện rõ trên khuôn mặt nhiều người dân Nhật Bản. Các nhà khoa học quốc tế không chỉ đưa ra nghiên cứu và mô hình dự báo, mà còn công bố những dữ liệu quan trắc cho thấy sự gia tăng áp suất và biến dạng của vỏ trái đất tại khu vực rãnh Nankai ở mức báo động. Nguy cơ một siêu động đất không còn là dự báo dài hạn mà là một mối đe dọa cận kề, có thể xảy ra trong vài tháng tới. Chính phủ Nhật Bản tăng cường các biện pháp phòng bị ở mức độ cao nhất. Các kế hoạch sơ tán quy mô lớn được rà soát lại, nhưng quy mô của thảm họa tiềm ẩn dường như vượt quá mọi sự chuẩn bị. Tôi thấy tin tức về việc phát hiện những khe nứt ngầm mới dưới đáy biển gần Nhật Bản. Không chỉ một vài mà là hàng loạt, và chúng đang mở rộng với tốc độ đáng báo động. Mực nước biển ở một số khu vực ven biển phía đông có những biến đổi bất thường, rút xuống rồi lại dâng lên một cách khó hiểu, không theo quy luật thủy triều thông thường. Các chuyên gia bắt đầu nói về sự im lặng địa chấn bất thường trước cơn bão. Khi hoạt động địa chấn nhỏ ở một số khu vực trọng yếu đột ngột giảm hẳn đi, điều mà nhiều người cho là dấu hiệu của việc năng lượng đang được nén lại đến cực hạn cho một cú giải phóng kinh hoàng. Brandon Beach cũng mô tả một sự kiện thiên tai cụ thể và nghiêm trọng hơn vào tháng 3 hoặc tháng 4 năm 2025. Vào mùa xuân năm 2025, khoảng tháng 3, tôi thấy một ngọn núi lửa lớn ở khu vực Kyushu, vốn đã im lìm nhiều năm, bất ngờ phun trào dữ dội. Cột tro bụi khổng lồ bốc cả hàng chục cây số, bao phủ một vùng rộng lớn, làm tê liệt giao thông hàng không trong nhiều ngày và gây ra những trận mưa axit. Dòng dung nham tuy không trực tiếp đe dọa các thành phố lớn, nhưng cũng khiến hàng ngàn người phải sơ tán khẩn cấp. Sự kiện này như một tiếng chuông báo động cuối cùng, khiến cả nước Nhật chìm trong sợ hãi và bất lực trước sức mạnh của tự nhiên. Tiếp sau đó, vào khoảng tháng 4, một trận bão từ bất thường có thể liên quan đến hoạt động của mặt trời đã gây ra sự cố mất điện trên diện rộng ở nhiều thành phố lớn, bao gồm cả Tokyo. Hệ thống liên lạc bị gián đoạn và các hiện tượng cực quang kỳ ảo xuất hiện ở những vĩ độ thấp chưa từng thấy, gây ra sự hiếu kỳ lẫn nỗi lo sợ về những điều bất thường đang diễn ra. Khải tượng về sự suy tàn đạo đức và tự xã hội không dừng lại ở đó. Brandon Beach tiếp tục chia sẻ những gì ông đã nhìn thấy trong khải tượng. Những biến động không chỉ tại một quốc gia mà trải dài khắp thế giới. Ông thấy mặt đất nứt toác, những dòng dung nham đỏ rực trào lên từ sâu trong lòng đất. Ông thấy động đất, sóng thần và cả những chuyển động vô hình nên đạo đức suy tàn, trật tự xã hội đảo lộn, con người hoang mang trước những từng được xem là chắc chắn. Tại Mỹ, ông thấy sự chia rẽ ngày càng sâu sắc, không chỉ giữa các đảng phái mà cả trong lòng người dân. Một tinh thần tự mãn, độc lập nhưng rỗng tuếch đang len lỏi khắp nơi. Ông thấy các trung tâm tài chính bị rung chuyển, niềm tin vào hệ thống lung lay và những người từng nắm quyền lực trở nên lạc lối, bất an. Tại Canada, Brandon Beach nhìn thấy chính quyền quay lưng với Chúa, còn hội thánh thì im lặng. Ông nói khi niềm tin và lẽ thật không còn được công bố rõ ràng, các giá trị đạo đức cũng dần bị phai mờ. Một đất nước từng được kêu gọi để trở thành ánh sáng giờ đây dần mờ nhạt vì đã gạt bỏ Chúa ra khỏi đời sống xã hội và cộng đồng của mình. Brandon Beach nói rằng mỗi khi Chúa cảnh báo ông và cho thấy trước tương lai, ông liền cầu xin Ngài bảo vệ tất cả chúng ta. Ông nói, tôi cảm thấy mình cần phải cảnh báo cho mọi người, cảnh báo về những gì sắp xảy ra. Tôi không nói ra để gây sợ hãi, mà chỉ để chia sẻ những điều tôi thật sự đã thấy, điều Chúa bày tỏ cho tôi. Brandon Beach cũng nhắn nhủ đến những người chưa có đức tin. Ông nói, nếu bạn chưa tin, tôi vẫn cầu nguyện cho bạn. Tôi kêu gọi bạn hãy ăn năn, hãy sống như một người tử tế, trung thực, biết yêu thương, biết lắng nghe. Dù bạn tin hay không thì những điều đang đến vẫn là thật. Và chỉ khi chúng ta thay đổi con đường mình đang đi,
chúng ta mới có thể hy vọng vượt qua được những gì đang chờ phía trước. Với tất cả những gì được bày tỏ, Brannon Beach tin rằng Chúa vẫn đang xét nhân tâm của từng người, không phải ở sự hoàn hảo mà ở sự chân thành. Chúa đang cho con người cơ hội, sự trùng hợp đáng lo ngại từ các dự đoán khác. Điều đáng chú ý là Brannon Beach không phải là người duy nhất tiên tri về một thảm họa lớn xảy ra tại Nhật Bản vào năm 2025. Đã có những người khác ở những thời điểm và bối cảnh rất khác điểm và cũng chia sẻ những điều nhìn thấy, những khạch trùng hợp kỳ lạ một cách đáng kinh ngạc. Một trong số đó là Parker, sống tại Hoa Kỳ, thường được biết đến trong cộng đồng Cơ đốc giáo như một người có ân nhận được sự mặc khải qua giấc mơ và lời tiên tri. Trong một video chia sẻ từ đầu năm 2024, Parker kể rằng ông đã thấy trong giấc mơ của mình một hình ảnh Nhật Bản chìm trong nước biển. Ông nhìn thấy những con sóng lớn đổ vào đất liền, cuốn trôi toàn bộ thành phố ven biển. Trong giấc mơ, ông nghe thấy một giọng nói rất rõ ràng, nó sẽ xảy ra vào năm 2025. Điều khiến Parker bối rối là ông không có mối liên hệ nào với Nhật Bản mà trước đó chưa từng nghĩ về đất nước này. Nhưng cảm giác cấp bách và rõ ràng trong giấc mơ khiến ông phải ghi lại và chia sẻ như một lời cảnh báo. Một nhân vật đáng chú ý khác là Ryo Tatsuki, một họa sĩ truyện tranh người Nhật. Bà không tự nhận mình là nhà tiên tri, nhưng lại được biết đến rộng rãi sau khi xuất bản cuốn sách Thể Future một sia tương lai tôi thấy vào năm 1999. Trong đó bà ghi lại 15 giấc mơ tiên tri mà mình đã trải qua, và đáng kinh ngạc là phần lớn trong số đó bao gồm cả vụ khủng bố ngày 11 tháng 9 ở Mỹ, trận động đất 2011 ở Nhật Bản và cả đại dịch toàn cầu đều đã ứng nghiệm. Tuy nhiên, giấc mơ khiến nhiều người quan tâm nhất vào thời điểm hiện tại là một lời tiên tri về ngày mùng 5 Thẩy năm 2025. Trong giấc mơ đó, Ryo Tatsuki thấy một trận sóng thần khổng lồ ập vào Nhật Bản với chiều cao gấp 3 lần so với sóng thần năm 2011. Bà mô tả cảnh tượng những tòa nhà bị cuốn trôi, nhiều khu vực ven biển bị nhấn chìm hoàn toàn và hơn 1/3 diện tích Nhật Bản chìm trong nước biển. Dự báo khoa học về nguy cơ tại Nhật Bản. Theo nghiên cứu từ Cơ quan Khí tượng Nhật Bản và nhiều viện nghiên cứu quốc gia, khu vực Nankai cãnh Nankai, một đới đứt gãy địa chất lớn kéo dài từ phía đảo Honshu đến gần Kyushu, đang tích tụ năng lượng địa chấn suốt hàng trăm năm qua. Đây là nơi từng xảy ra nhiều trận động đất lịch sử và hiện được xem là điểm nóng địa chấn nguy hiểm nhất Nhật Bản. Các nhà khoa học cảnh báo rằng trong vòng 30 năm, có tới 80-82% khả động đất lớn với cường độ 8,7 đến 9 độ Richter sẽ xảy ra tại đây. Đi kèm với đó là nguy cơ sóng thần cao tới 30 mét đe dọa nghiêm trọng đến các vùng ven biển phía nam Nhật Bản. Nhận thức được mức độ nguy hiểm, chính phủ Nhật Bản đã chủ động chuẩn bị từ nhiều năm trước. Họ xây dựng các bản đồ ngập lụt chi tiết, triển khai kế hoạch sơ tán quy mô lớn và xây dựng mô hình dự đoán thiệt hại theo từng kịch bản. Một trong những dự tính nghiêm trọng nhất cho rằng nếu trận động đất xảy ra vào ban ngày trong mùa đông, số người thiệt mạng có thể vượt quá 400.000 người. Dù giới khoa học chưa thể xác định chính xác thời điểm, nhưng họ đều thống nhất một điều, trận động đất này là chắc chắn sẽ xảy ra, chỉ còn là vấn đề thời gian. Những siêu động đất trong lịch sử và vành đai lửa. Trong vòng 100 năm qua, nhân loại đã phải đối mặt với 5 trận động đất siêu mạnh có cường độ trên 9 độ Richter, mức gần như cực hạn trên thang đo địa chấn. Những sự kiện này không chỉ làm thay đổi địa hình mà còn để lại những vết sẹo sâu sắc trong ký ức của cả thế giới. Trận động đất đầu tiên xảy ra vào ngày 4 tháng 11 năm 1952 tại vùng Kamchatka, nước Nga. Với cường độ 9 độ Richter, nó đã tạo ra một đợt sóng thần khổng lồ lan tới tận Hawaii. Dù không gây thương vong lớn do cư dân thưa thớt, nhưng đây là lời cảnh báo đầu tiên về sức mạnh thực sự của trái đất. Chỉ 8 năm sau đó, vào ngày 22 tháng 5 năm 1960, thế giới chứng kiến trận động đất mạnh nhất từng được ghi nhận tại Valdivia, Chile. Với cường độ lên tới 9,5 độ Richter, trận động đất này đã phá hủy hoàn toàn nhiều thị trấn, khiến gần 3.000 người thiệt mạng và 2 triệu người mất nhà cửa. Sóng thần từ trận động đất này lan xa đến tận Nhật Bản. Đến ngày 27 tháng 3 năm 1964, Alaska hứng chịu một trận động đất mạnh 9,2 độ Richter, trở thành trận động đất lớn nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Sự kiện này gây ra sóng thần và làm thay đổi cảnh quan tự nhiên của toàn khu vực. 131 người đã thiệt mạng. Ngày 26 tháng 12 năm 2004, một trận động đất dưới đáy biển ngoài khơi Sumatra, Indonesia với cường độ 9,1 đến 9,3 độ Richter đã gây ra một trong những thảm họa sóng thần thảm khốc nhất lịch sử.
gần 300.000 người ở 14 quốc gia thiệt mạng. Đây là thảm họa nhân đạo lớn nhất thế kỷ 21. Vào ngày 11 tháng 3 năm 2011, trận động đất tại Tohoku, Nhật Bản với cường độ 9 độ Richter không chỉ gây ra sóng thần cao đến 40 mét mà còn tới sự cố hạt nhân nghiêm trọng tại nhà máy điện Fukushima. Gần 30.000 người thiệt mạng, hàng nghìn người mất tích và đến nay hậu quả vẫn chưa được giải quyết hoàn toàn. Theo một số tài liệu khoa học, động đất không xảy ra ngẫu nhiên ở mọi nơi trên thế giới. Thay vào đó, chúng tập trung ở những khu vực địa chất đặc biệt, nơi các mảng kiến tạo liên tục dịch chuyển và va chạm. Một trong những khu vực đó chính là vành đai địa chấn quanh Thái Bình Dương, thường được biết đến với tên gọi vành đai lửa, nơi chiếm tới hơn 90 trong số trăm trận động đất trên toàn thế giới. Và Nhật Bản không may lại nằm ngay trên ngọn lửa đang hoạt động bất thường này. Các chuyên gia Nhật Bản đã nhiều lần cảnh báo rằng trận động đất 9 độ Richter có thể xảy ra trong tương lai gần. Một số báo còn đề cập đến khả năng hình thành một dải đất mới dưới biển, nối liền Nhật Bản với Đài Loan, Hồng Philippines và các khu vực lân cận, cho thấy mức độ thay đổi địa chất có thể rất lớn. Cũng trong lời tiên tri, có người nói rằng ánh sáng bầu trời sẽ bị che khuất như một biểu tượng của sự hỗn loạn và chuyển mình. Mới đây, trận động đất mạnh 7,7 độ Richter tại Myanmar đã khiến cả thế giới kinh hoàng. Không lâu sau đó, Đài Loan cũng ghi nhận một trận động đất lớn làm rung chuyển cả thành phố Hoa Liên, gây thiệt hại nghiêm trọng. Tại Trung Quốc, những đợt địa chấn quy mô nhỏ nhưng dày đặc đã liên tục xuất hiện, khiến người dân sống trong tâm lý thấp thỏm. Tần suất và cường độ của các trận động đất đang gia tăng. Nhiều nhà khoa học bắt đầu đặt ra câu hỏi phải chăng chúng ta đang bước vào một chu kỳ địa chấn toàn cầu, nơi trái đất đồng loạt chuyển mình ở nhiều nơi cùng lúc. Cuối cùng, Brandon Beach nhắc chúng ta nhớ rằng không cần phải sống trong sợ hãi. Ông nói, chúng ta có những thiên thần bảo vệ, và nếu lòng ta hướng thiện thì sẽ có một bàn tay chăm sóc ta giữa những cơn sóng gió. Lịch sử luôn chỉ ra rằng khi con người đánh mất niềm tin, quay lưng với đạo lý thì bất ổn và đau khổ ắt sẽ đến. Mà khi con người biết ăn năn, biết dừng lại để suy xét đúng sai, biết sống trung thực, tử tế và tôn trọng những giá trị thiêng liêng thì ngay cả giữa bóng tối, ánh sáng vẫn sẽ tìm đến. Thông điệp không phải là nỗi sợ hãi mà là thức tỉnh, không phải để hoảng loạn mà là để mỗi người tự hỏi mình đang sống như thế nào, mình còn giữ được bao nhiêu phần lương thiện trong tâm. Bởi vì khi con người trở về với niềm tin chân chính, đặt lại nền móng đạo đức cho chính mình, cho gia đình và cho xã hội thì mới có thể hy vọng về một thế giới an toàn, ổn định và thịnh vượng thật sự.